2024, cận cảnh Ronaldo suýt bị cổ động viên đạp trúng mặt. Nhờ các nhân viên an ninh can thiệp kịp thời, Cristiano Ronaldo đã tránh được cú sóc phi của cổ động viên từ khán đài xuống khi ngôi sao này đi vào đường hầm. Không chỉ tỉnh ngòi và chứng kiến Bồ Đào Nha thua sốc, Cristiano Ronaldo còn suýt bị cổ động viên đạp trúng mặt sau khi trận đấu ở lượt cuối bảng F. Euro 2024 khép lại. Đoạn video được đăng tải ghi lại cho thấy khi Ronaldo đang bước xuống đường hầm sân Veltins Arena, một cổ động viên từ khán đài bay người tung chân nhằm thẳng vào anh. Tuy nhiên, các nhân viên an ninh đã phát hiện sớm tình huống nguy hiểm và can thiệp kịp thời giúp Ronaldo tránh việc bị cổ động viên đạp trúng mặt. Ronaldo có phần bất ngờ với tình huống này nhưng anh cũng không có phản ứng nào, thay quá trước khi đi thẳng vào đường hầm trong sự bảo vệ nghiêm ngặt của an ninh. Hiện tại, không rõ hành động của cổ động viên này, nhưng rất có thể là nhằm mục đích tiếp cận thần tượng của mình chứ không phải là tấn công CR7. Đây không phải là lần đầu tiên người hâm mộ vượt qua ranh giới để cố gắng tiếp cận Ronaldo tại Euro 2024. Gần nhất, nhiều người đã tràn vào sân ở Dortmund chỉ vì muốn tiếp cận Ronaldo trong chiến thắng 3-0 của Bồ Đào Nha trước Thổ Nhĩ Kỳ. Trận đấu giữa Bồ Đào Nha và Georgia cũng là trận thứ 50 của Ronaldo ở các giải đấu quốc tế lớn là World Cup và Euro. Đây cũng là trận đấu dễ thời nhất dành cho Bồ Đào Nha ở vòng bảng Euro 2024. Tuy nhiên, Bồ Đào Nha lại phải nhận thất bại sốc, còn Ronaldo thì tịt ngòi và vẫn chưa thể có bàn thắng nào ở giải đấu năm nay. Điều này khiến Ronaldo phải chạm cột mốc không hề mong muốn trong sự nghiệp, đó là lần đầu tiên không ghi nổi bàn thắng nào tại vòng bảng các Euro và World Cup. Trước đó, Ronaldo đã đều đặn ghi bàn tại năm Euro 2004, 2008, 2012, 2016 và 2020 và 5 kỳ World Cup năm 2006, 2010, 2014, 2018 và 2022 mà anh tham dự. Cầu thủ năm nay đã bước sang tuổi 39, càng có lý do để mà buồn hơn khi mà anh chính là cầu thủ tung ra nhiều cú dứt điểm nhất ở vòng bảng với 12 lần, trong đó có 4 cú dứt điểm đi trúng đích. Thế nên, không quá bất ngờ khi Ronaldo có những hành động phản ứng tức giận sau khi phải rời sân nhường chỗ cho Goncalo Ramos ở phút 66. Thậm chí, anh còn có hành động gây chú ý khi cãi cọ với các cầu thủ Georgia, ngụ ý bị kéo áo mà không được hưởng phạt đền. Gây thất vọng ở vòng bảng, Cristiano Ronaldo giờ đây chỉ còn biết hy vọng có thể nổ súng ở vòng đấu tiếp theo sau khi Bồ Đào Nha đã giành quyền đi tiếp. Huấn luyện viên Roberto Martinez rất có thể sẽ tiếp tục đặt niềm tin vào Ronaldo khi Bồ Đào Nha có trận đấu với Slovenia ở vòng 1/8 diễn ra vào ngày 2 tháng 7 tới đây. Tin thể thao hôm nay, ngày 28 tháng 6, Ronaldo thoát nạn, đội tuyển Anh nhận tin vui tại Euro 2024. Cập nhật tin thể thao hôm nay ngày 28 tháng 6 với tiêu điểm Ronaldo thoát nạn, đội tuyển Anh nhận tin vui tại Euro 2024. Hậu vệ lúc Shaw không thể thi đấu kể từ tháng 2 năm 2024 vì chấn thương. Dẫu vậy, huấn luyện viên Gareth Southgate vẫn chọn lúc Shaw là hậu vệ trái duy nhất của đội tuyển Anh dự Euro 2024. Dù đã kết thúc 3 trận vòng bảng, cầu thủ thuộc biên chế MU vẫn chưa ra sân phút nào. Tuy nhiên, nguồn tin mới nhất từ trại huấn luyện tuyển Anh xác nhận lúc Shaw đã hoàn toàn bình phục, sẵn sàng ra sân ở vòng 1/8. Không chỉ tịt ngòi và chứng kiến Bồ Đào Nha thua sốc Georgia, Ronaldo còn suýt bị cổ động viên đạp trúng mặt sau khi trận đấu ở lượt cuối bảng F. Euro 2024 khép lại. Đoạn video được đăng tải ghi lại cho thấy khi Ronaldo đang bước xuống đường hầm sân Veltins Arena, một cổ động viên từ khán đài bay người tung chân nhằm thẳng vào anh. Tuy nhiên, các nhân viên an ninh đã phát hiện sớm tình huống nguy hiểm và can thiệp kịp thời giúp Ronaldo tránh việc bị cổ động viên đạp trúng mặt. Ronaldo có phần bất ngờ với tình huống này nhưng anh cũng không có phản ứng nào, thay quá trước khi đi thẳng vào đường hầm trong sự bảo vệ nghiêm ngặt của an ninh. Sau khi vòng bảng Euro 2024 kết thúc, Real Madrid dẫn đầu về số lượng cầu thủ ghi bàn 5. Đặc biệt, 5 bàn thắng này đến từ 5 cầu thủ khác nhau, bao gồm cả Kylian Mbappe, tân binh của Los Blancos. Ngoài ra, cả 5 bàn thắng này đều được ghi theo những cách thức khác nhau, với một pha đánh đầu giúp Bellingham, sút bồi Luka Modric, sút ngoài vòng cấm Arda Güler, để bóng cận thành Dani Carvajal và penalty Kylian Mbappe. Không chỉ dẫn đầu danh sách ghi bàn, dàn sao Real cũng có đến 3 cầu thủ được bình chọn hay nhất trận gồm Bellingham, Güler và Modric. Truyền thông Anh xác nhận MU sẽ bán Rashford nếu nhận được lời đề nghị đủ sức nặng khoảng hơn 70 triệu bảng Anh. Tuy nhiên, sau khi đánh giá tình hình đội bóng trước thềm mùa giải mới, ban lãnh đạo Quỷ Đỏ sẵn sàng chia tay chân sút người Anh với giá thấp hơn. Tham tiết lộ Sir Jim Ratcliffe và các cộng sự không hài lòng với những hành động của Rashford kể từ khi kết thúc mùa giải 2023 đến 2024. Ngôi sao người Anh dường như không bận tâm đến việc mình bị loại khỏi danh sách dự Euro 2024. Tiền đạo MU nhiều lần được nhìn thấy tươi cười, nhảy múa và ăn chơi đến khuya trong các quán bar thời gian qua. Đội tuyển Venezuela đã tiếp bước Argentina để sớm ghi tên mình vào tứ kết Copa America 2024 sau khi có chiến thắng tối thiểu 1-0 trước Mexico ở lượt trận thứ 2 bảng B.
Ecuador hiện cũng đang nắm trong tay 3 điểm sau chiến thắng 3-1 trước Jamaica nhờ công Kendrick Ray, Almeida cùng pha phản lưới nhà của Cassie Palmer. Kết quả này cũng đã khiến Jamaica trở thành đội tuyển đầu tiên bị loại khỏi Copa America 2024. Trong ngày thi đấu chính thức thứ hai của Đại hội Thể thao Sinh viên Đông Nam Á 2024, đoàn Việt Nam chỉ thi đấu ở môn cờ vua và các vận động viên đã giành được 2 huy chương vàng và 1 huy chương đồng, qua đó giúp đoàn vươn lên vị trí thứ 4 trên bảng tổng sắp huy chương. Dẫn đầu là đoàn Indonesia với 26 huy chương vàng, 20 huy chương bạc và 9 huy chương đồng. Tại phiên họp của Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á vừa qua tại Thái Lan, Ban tổ chức SEA Games 33 năm 2025 đã thông báo sơ bộ các môn thể thao dự kiến đưa vào tranh tài kỳ đại hội trên. Trong số này, các môn võ Việt Nam, karate, jiu-jitsu, wushu, sambo và một số môn thể thao khác không có tên. Theo quy định, sau khi ban tổ chức chủ nhà SEA Games thông báo sơ bộ các môn tranh tài, từng quốc gia có quyền của mình đề xuất thêm môn thể thao vào chương trình, qua đó các bộ phận chuyên môn cùng quốc gia chủ nhà xem xét. Dự kiến tháng 12 năm 2024, Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á tiếp tục thực hiện phiên họp và chốt danh sách các môn chính thức được tổ chức tại SEA Games 33.